Chương 21, chỉ thông dược. Mỹ mắt Lệ Sư Minh khẽ run rẩy, có thể thấy được trong tâm lý hắn đang đấu tranh tư tưởng dị thường kịch liệt. Qua một lúc sau, hai mắt đóng chặt của hắn mở ra, gắt gao nhìn chằm chằm vào viên thuốc trong tay Hàn Lập, trong mắt lộ ra vẻ cuồng nhiệt. Hàn Lập không nói cái gì nữa, đem thuốc bỏ vào trong miệng hắn, nhìn hắn cố gắng nuốt thuốc xuống cổ họng, lúc này mới nhẹ nhàng rút từng cây ngân châm trên người hắn ra. Khi gỡ xuống tất cả những cây ngân châm xong, dược lực đã bắt đầu phát tác, Lệ Sư Minh trên sắc mặt tái nhợt xuất hiện vài tia đỏ ửng bất thường, cả hai gò má cũng dần đỏ ửng lên. Thân thể hắn lúc này bị co giật, tay chân bắt đầu run rẩy, trong miệng liên tục phát ra những thanh âm rên rỉ trầm thấp. Có thể thấy được, hắn không muốn lộ cái xấu trước mặt Hàn Lập, tận lực áp chế thanh âm của mình, nhưng loại thống khổ phi nhân này làm cho hắn phải hét to. Tiếng hô của Lệ Sư Minh càng lúc càng lớn, thân thể co giật cũng càng lúc càng đáng sợ. Qua một thời gian dài, tiếng hô của hắn mới chậm rãi nhỏ xuống, cho đến khi giống lên một tiếng lớn xong rồi hoàn toàn biến mất. Sắc mặt hắn bắt đầu khôi phục như bình thường, thân thể cũng ngừng co giật, xem ra hắn đã trải qua giai đoạn thống khổ nhất rồi. Lệ Sư Minh chậm rãi chỉnh lại thân thể, hai chân quanh lại, ngồi xuống bất động tại chỗ điều tức. Hàn Lập thì tìm một tảng đá sạch sẽ, tùy ý ngồi ở một bên, nhìn hắn vận công hồi phục nguyên khí. Qua khoảng thời gian chừng một bữa ăn, Lệ Sư Minh đang ngồi đột nhiên mở mắt, một tay rút ra trường đao ở bên thân rồi nhảy dựng lên, dùng sức vung cánh tay lên. Chỉ thấy đao mang chợt lóe, lưỡi đao sáng bóng đã gắt trên cổ Hàn Lập. Cho ta một cái lý do để không giết ngươi. Lệ Sư Minh trong mắt phóng hàn quang, tràn ngập sát khí. Vừa rồi ta cứu ngươi một mạng, có hay không tính là một cái lý do? Sắc mặt Hàn Lập không thay đổi, chỉ là mi mắt có chút giật giật, không cẩn thận quan sát căn bản là không phát hiện được. Khuôn mặt Lệ Sư Minh hơi giãn ra một chút, nhưng vẫn dùng ánh mắt hung hăng nhìn chằm chằm Hàn Lập. Trước khi cứu ngươi ta đã biết, ngươi rất có thể vì bảo vệ bí mật không bị tiết lộ, mà giết ta diệt khẩu, chỉ là không nghĩ tới ngươi động thủ nhanh như vậy. Hàn Lập rốt cục cười khổ một chút, trên mặt có phải phần tự dễ ước. Cái, cho dù biết cứu ngươi chính là tự mình tìm lấy phiền toái, nhưng ta học y y thuật, không thể thấy chết mà không cứu được. Hàn Lập thở dài một hơi. Lệ Sư Minh nghe xong, trên mặt lộ ra vài phần thần sắc xấu hổ, lưỡi đao cũng ních một chút ra xa cổ Hàn Lập, nhưng không có hoàn toàn thu đao từ trên cổ hắn về. Hàn Lập âm thầm thở một hơi dài, giọng nói phát ra cũng chấn định hơn. Ngươi không cần lo lắng, ta sẽ đem bí mật của ngươi nói cho người khác, ngươi vừa nhìn sẽ biết ta không phải là một người lắm miệng, nếu thật sự vẫn còn lo lắng, ta sẽ thề độc, ngươi hẳn sẽ nhìn ra ta không có võ công. Ngươi nếu phát hiện ta làm trái lời thề, ngươi có thể dễ dàng chém giết ta. Hàn Lập tỉnh táo đưa ra đề nghị. Ngươi phát độc thế đi. Lệ Sư Minh nói chuyện cũng rất dứt khoát. Lúc này trái tim Hàn Lập mới hoàn toàn thả lỏng. Mặc dù trước khi cứu trị Lệ Sư Minh hắn đã quan sát tướng người của người này, cảm giác được hắn không phải là người vong ân phụ nghĩa, tàn nhẫn ác độc, nhưng cũng không thể hoàn toàn tin tưởng. Vạn nhất hắn là kẻ tiểu nhân lấy cừu báo ân, chính mình chỉ có thể vận dụng thủ đoạn hộ thân duy nhất. Hàn Lập nghĩ tới đây, lén lút dùng tay thủ sẵn thiết đồng ở trong ống tay áo. Sau khi Hàn Lập trịnh trọng phát ra độc thể, Lệ Sư Minh rốt cục cũng thu trường đao về, đút vào vỏ đao. Hàn Lập sờ sờ cổ của mình, trên đó bị lưỡi đao cứa tạo thành một vệt máu mờ mờ, sờ tới thấy hơi rát rát. Sau lưng lại cảm thấy lạnh lạnh, tiểu này chắc là đã ra không ít mồ hôi lạnh. Lần này quả thật quá hiểm a. Chính mình vẫn còn suy nghĩ chưa đủ chu toàn, nhất định phải nhớ kỹ lần giáo huấn này, nói cái gì cũng không thể làm ra cái loại xuẩn sự không thể kiếm được chỗ tốt này lần nữa. Người khác muốn chết muốn sống là chuyện của bọn họ, liên quan gì đến mình? Hàn Lập có chút sợ hãi nghĩ lại. Không có đủ chỗ tốt và nắm chắc 10 phần, lần sau mình quyết không ra tay cứu người, trong tâm lý hắn hung hăng hạ quyết tâm. Hàn Lập lần đầu tiên ra tay cứu người nhận được hậu quả không tốt, trực tiếp định đoạt thói quen sau này của hắn, không có lợi không làm. Vốn có chút bản tính thuần phát cũng hoàn toàn bị từ bỏ, mặc dù không biến thành ác nhân, nhưng cũng kém trung hậu thiện lương nhiều lắm. Các hạ đã cứu tính mạng ta, lại đáp ứng thay tại hạ bảo thủ bí mật, Lệ Phi Vũ ta coi như thiếu ngươi một món nợ lớn. Chỉ cần ta không chết, ngươi có chuyện gì cần ta hỗ trợ, cứ việc tới tìm ta. Chỉ cần ta có thể làm, ta nhất định sẽ giúp ngươi. Lệ Sư Minh đã hoàn toàn khôi phục thần thái như lúc ở dưới vách núi, sau khi đem những đồ linh tinh bị Hàn Lập lúc lục lọi vứt trên mặt đất thu vào, mới đến trước mặt Hàn Lập thành khẩn nói ra hứa hẹn của chính mình. Ta sợ rằng không có việc gì phải làm phiền ngươi, nhưng thật ra ngươi cũng có không ít phiền toái đúng không? Hàn Lập mỉm cười, hỏi lại hắn một câu. Ngươi sao lại biết? Lệ Phi Vũ sửng sốt, có chút kinh ngạc. Ai cũng có thể nhìn ra, ngươi chỉ là đệ tử của một hộ pháp bình thường, nhưng là lại đứng trên ái đồ của đường chủ, trưởng lão thậm chí môn chủ. Cuộc sống của ngươi như thế nào lại tốt được? Hàn Lập nhất châm kiến huyết, nói chính xác hoạch tâm vấn đề, nói ra. Sắc mặt Lệ Phi Vũ bắt đầu âm trầm, một lúc lâu không nói gì. Chuyện của ngươi ta muốn tham dự vào cũng không tham dự được, nhưng đối với thống khổ chịu tùy hoàn gây ra cho ngươi, ta có thể giúp ngươi giảm bớt vài phần. Thật vậy chăng? Lệ Phi Vũ tinh thần chấn động, vẻ âm trầm trên khuôn mặt không biết bay đi đâu, sắc mặt vui mừng, xem ra chịu tùy hoàn hành hạ hắn không nhẹ nhàng gì. Ta dối hơi mà đi lừa ngươi sao? Hàn Lập trợn mắt nhìn Lệ Phi Vũ một cái, hắn đương nhiên có phương thuốc có thể giúp người ta giảm bớt thống khổ. Cái này là lúc hắn rảnh, đặc biệt vì Trương Thiết mà nghiên cứu ra, có thể làm giảm bớt cảm giác thống khổ của cơ thể con người, phi thường hữu hiệu. Thật sự là tốt quá, thật tốt quá. Lệ Phi Vũ hưng phấn xoa xoa hai tay, mở to mắt nhìn chằm chằm Hàn Lập. Ngươi dùng loại ánh mắt này nhìn ta làm gì? Ta bây giờ không có loại thuốc này, phải về thần thủ cốc phối chế mới có được thuốc. Lệ Phi Vũ nghe xong có chút xấu hổ, chính mình vừa rồi còn đem đao ra uy hiếp đối phương, bây giờ lại muốn nhờ người ta chế thuốc. Buổi trưa ngày mai, ngươi tới cốc khẩu của thần thủ cốc cho ta, ta đem thuốc đã chế xong cho ngươi mang đi. Bây giờ Mạc đại phu không ở nhà, ta không tiên để ngoại nhân vào cốc. Hàn Lập trầm rãi nói. Được, ta sẽ đến đúng hẹn, thật sự cảm ơn huynh đệ. Lệ Phi Vũ cấp tốc đáp ứng, như sợ hắn đổi ý. Ta gọi là Hàn Lập, là thân truyền đệ tử của Mạc đại phu, võ công ngươi cao như vậy, gọi ta là Hàn sư đệ là được. Hàn Lập nghe hắn ngay cả từ huynh đệ thân nhiệt vậy cũng nói ra khỏi miệng, vội vàng nói tên mình ra, sợ hắn lại nói thêm vài từ xưng hô ngọt ngào nữa. Thiết đồng, ống nhỏ bằng sắt, ám khí. Chương 22, tâm ma xanh. Hàn Lập nhìn bóng lưng Lệ Phi Vũ dần dần đi xa, lặng lặng đứng ở tại chỗ, trầm mặc không nói. Vừa rồi sau khi hẹn giữa trưa ngày thứ hai đến lấy thuốc, hắn liền chủ động từ biệt Hàn Lập, nói là phải đi về điều dưỡng một phen. Trong thời gian dài vừa rồi, Hàn Lập cũng không hỏi tới nguyên nhân Lệ Phi Vũ phục dụng loại bí dược này. Hàn Lập biết, cho dù hỏi cũng không thay đổi được chuyện đã xảy ra. Nếu hắn thật sự không muốn tương lai của chính mình, chỉ nguyện ý đổi lấy Lệ Sư Minh phong quang vinh diệu bây giờ, cho thấy rõ ràng khẳng định hắn có nỗi khổ mà không làm như vậy không được, không ai lại tự nguyện tự sát, cho dù có được trả một cái giá rất cao cũng không ai tình nguyện đi làm như vậy. Nếu đem sự khó xử của hắn nói ra, tức là sẽ một lần nữa vạch vết sẹo đang nhanh chóng khép lại của hắn để cho máu chảy đầm địa. Rất rõ ràng, Hàn Lập làm như vậy là đúng.
Trước khi đi, Lệ Phi Vũ thấy hắn không hỏi cụ thể nguyên nhân mình phục dụng chịu tùy hoàn, thấy hắn là kẻ hiểu lòng người nên rất cảm kích, ngoài miệng mặc dù chưa nói, nhưng Hàn Lập biết đối phương lại thiếu chính mình một món nợ nhân tình không nhỏ. Hàn Lập chuẩn bị tuân thủ ước định của hắn, chẳng những sẽ không đem bí mật của Lệ Phi Vũ truyền ra ngoài, còn quyết định một lúc sau về sơn cốc phối chế cho hắn bí dược giảm bớt thống khổ. Nguyên nhân để làm như vậy rất đơn giản, nếu đối phương không phải là kẻ tiểu nhân, sẽ không thật sự xuống tay hạ sát chiêu đối với mình. Vậy chính mình sẽ để cho đối phương thiếu mình một món nợ nhân tình lớn hơn nữa, để cho hắn sẽ không thể cự tuyệt yêu cầu của mình. Lệ Phi Vũ võ công tại vài năm cuối cùng này càng ngày càng cao, võ công đối phương càng cao, sự trợ giúp của hắn đối với mình càng có tác dụng. Cho dù trong vài năm sau này không cần hắn hỗ trợ, cái này cũng không sao cả. Nhẹ nhàng giúp đỡ một kẻ cũng không gọi là người xấu, đối với chính mình coi như là một chuyện để thâm tâm khoái trá. Mặc dù Lệ Phi Vũ không nhất định là người tốt, nhưng kinh nghiệm quá chuyện hôm nay, hắn đối với chính mình cũng không có gì nguy hại. Hàn Lập đem mọi sự ra suy nghĩ trước sau một lần nữa, cảm giác được cũng không có chỗ nào không tốt, lúc này mới chậm rãi về thần thủ cốc. Không lâu sau khi về trong cốc, Hàn Lập bắt đầu chuẩn bị bí dược cho Lệ Phi Vũ. Loại thuốc có thể làm giảm đau đớn cho người này cũng không khó để chế ra, dược tài cần có toàn bộ đều có trong dược viên, chỉ là quá trình điều chế có chút phức tạp, cần phải cẩn thận một tí. Trải qua một buổi chiều bận rộn, Hàn Lập đã chế xong 5 phần thuốc để Lệ Phi Vũ dùng. Không phải không thể phối thêm một ít, hắn chỉ là hy vọng sau này hàng năm Lệ Phi Vũ đều đến lấy thuốc, để cho hắn sẽ không nhanh chóng quên đi món nợ với chính mình. Tới đêm, Hàn Lập đột nhiên không theo thói quen bình thường của mình, ngồi ở một chiếc ghế trước cửa phòng mình, ngẩng đầu lên nhìn bầu trời đen kịt, nhìn ánh trăng sáng, tự hỏi cái gì đó. Hàn Lập là đang hoài niệm thân nhân trong nhà. Hắn rời đi cha mẹ mình đã hơn 4 năm, từ khi hắn lên núi đến này cơ hồ mỗi ngày đều khổ khổ tu luyện khẩu quyết, căn bản là không có biết việc của gia đình, cũng chưa bao giờ xuống núi về nhà, chỉ là mỗi tháng nhờ người khác đem đại bộ phận bạc mình nhận được về nhà, mà hàng năm hắn cũng chỉ thu được một phong thư báo bình an do Trương Thúc thay cha mẹ viết, nội dung thư rất ít, ngoại trừ nói cho hắn biết mọi người trong nhà đều mạnh khỏe, các chuyện khác cũng rất ít nhắc tới với hắn. Chỉ là biết cuộc sống trong nhà so với trước tốt hơn nhiều lắm. Đại ca đã thành gia lập nghiệp, nhị ca cũng cưới được một tân nương, phỏng chừng sang năm sẽ có tin vui, tất cả tiến triển đều do vì bạc hắn gửi về nhà mà thành. Nhưng Hàn Lập từ vài phong thư ân cần thăm hỏi cảm thấy được, khẩu khí của người trong nhà đối với hắn càng ngày càng khách khí, thậm chí khách khí đến một loại như là đối với người xa lạ. Loại cảm giác này ngay từ đầu để cho tâm lý Hàn Lập rất sợ hãi, không biết phải làm như thế nào mới phải. Nhưng theo thời gian trôi qua, không biết tại sao loại cảm giác này cũng rất tự nhiên mở nhạt đi, mà hình tượng thân nhân trong nhà trong tâm trí hắn cũng từ từ mơ hồ. Hắn cũng chỉ trong một đêm như hôm này, tại tình huống xúc cảnh sinh tình mới có thể hoài niệm thân nhân trong nhà, hồi tưởng loại cảm giác ấm áp trước kia ở nhà, loại cảm thụ bây giờ rất khó được nhấm nháp, để cho Hàn Lập cảm giác vừa thoải mái vừa chân quý, hắn sẽ chậm rãi thưởng thức loại tư vị này. Tay Hàn Lập sờ vào ngực, dùng ngón tay vuốt ve cái túi có chứa bình an phủ. Trước kia hắn chỉ cần vuốt ve vài cái, tâm hồn có thể nhàn nhạt thỏa mãn, nhưng đêm nay không biết chuyện gì xảy ra, càng vuốt ve tâm lý càng dao động, thật lâu cũng không thể bình tĩnh lại. Tâm lý Hàn Lập bây giờ có một loại cảm giác buồn bực không nói nên lời, không có cách nào khống chế tâm tình của chính mình, thân thể trên dưới cũng không thoải mái, khí huyết trong cơ thể quay cuồng không ngừng, năng lượng cổ quái do tu luyện ra cũng xuẩn xuẩn rụng động. Tẩu hỏa nhập ma, mấy chữ đáng sợ này đột nhiên xuất hiện trong đầu hắn, Hàn Lập đứng lên, hít sâu một hơi, bắt buộc chính mình tỉnh táo lại. Bây giờ Mạc đại phu không ở đây, hắn chỉ có thể tự mình xử lý nguy cơ. Chính mình vô duyên vô cớ, tại sao lại tẩu hỏa nhập ma? Hàn Lập cảm giác được có điểm buồn bực, mặc dù bây giờ không phải lúc tìm căn nguyên vấn đề, nhưng từ căn nguyên vấn đề tìm được nguyên nhân tẩu hỏa nhập ma, mới là phương pháp giải quyết phiền toái tốt nhất. Hàn Lập ngẩng đầu, ánh mắt tìm kiếm xung quanh một phen, không có cái gì đáng chú ý. Hắn dùng tay phải sờ sờ trên người mình, tay chạm vào một thứ gì đó, hắn hạ ý thức nhìn vào vật này. Cái túi, bình an phủ tên mấy đồ vật này lóe lên trong đầu Hàn Lập. Chẳng lẽ nó gây ra phiền toái? Hàn Lập không dám khẳng định, nhưng bây giờ không cách nào tiếp tục do dự, trạng thái cơ thể không ổn, tùy lúc đều có thể mất đi quyền khống chế cơ thể. Hàn Lập quyết đoán đưa cầm cái túi vứt đi thật xa. Không đúng, trong đầu càng khó chịu, khí huyết quay cuồng càng thêm mãnh liệt. Hàn Lập miễn cưỡng trấn áp dị động trong cơ thể, dùng con mắt tràn ngập tơ máu nhìn chằm chằm cái túi, hy vọng có thể tìm ra nguyên nhân làm mọi chuyện trở nên không ổn. Chương 23, thí dược thỏ. Có lẽ là thần may mắn phù hộ, trong giây lát, một đạo linh quang trong đầu Hàn Lập chợt lóe. Hắn chạy nhanh nhằm phía mấy cái túi phía xa xa, chỉ vài bước chân là bước ơi, hắn túi người lục lọi, một lúc sau hắn lấy ra cái bình an phủ mà cha mẹ cho hắn từ trong đó. Khi lòng bàn tay hắn chạm vào cái bình an phủ, một luồng cảm giác thanh tâm thấu nhập thâm tâm từ lòng bàn tay hắn truyền lại. Nội tâm phiền loạn của Hàn Lập lập tức bình lặng lại, những cảm giác khó chịu buồn bực đều biến mất vô ảnh vô tung, đủ loại hiện tượng dị thường trong cơ thể đều tự động tiêu trừ, hết thảy đều khôi phục bình thường. Bây giờ Hàn Lập đối với những biến hóa phát sinh trên người hết thảy đều không để ý tới, chỉ là dùng một bàn tay nhẹ nhàng nâng cái bình an phủ, dùng tay còn lại nhẹ nhàng chậm rãi vuốt ve nó, toàn tâm trí dùng để nhìn nó. Qua một hồi lâu, Hàn Lập mới thở dài một hơi, đình chỉ động tác vuốt ve, rời ánh mắt khỏi bình an phủ. Hàn Lập cũng không biết lần này hắn thiếu chút nữa mất mạng, cũng không phải là tẩu hỏa nhập ma, mà là tâm ma xâm lấn người tu đạo. Nếu không phải hắn phát hiện sớm, nhanh chóng mượn ngoại lực khu trừ tâm ma, chỉ sợ không bao lâu hắn sẽ bị tâm ma xâm nhập nguyên thần, sau đó bị khống chế rơi vào huyễn cảnh, thân thể bị thao túng điên loạn cho đến khi mệt mà chết. Đương nhiên, những thứ này là hắn sau khi bước trên đường tu đạo mà biết được. Hàn Lập vận công dò xét toàn thân trên dưới, cảm giác được hết thể chưa từng có chuyện, hơn nữa để hắn vui mừng lẫn sợ hãi chính là công lực của hắn tăng trưởng không ít, mặc dù còn không có đột phá tầng thứ 3 tới tầng thứ 4, nhưng cũng đạt tới đỉnh phong tầng thứ 3, khoảng cách đến tầng thứ 4 cũng không còn xa. Hàn Lập vừa vui mừng lẫn sợ hãi đạt tới thu hoạch ngoài ý muốn, trên mặt lộ ra vẻ tươi cười, nhưng hắn sau đó vội thu liễm nội tâm kích động, sợ tâm tình không yên định, lại bị tẩu hỏa nhập ma. Hắn cũng không có nắm chắc có thể một lần nữa hữu kinh vô hiểm mà vượt qua, hắn cầm lấy cái bình an phủ, chuẩn bị đem cái bình an phủ vừa lập công lớn này bỏ lại túi. Di Hàn Lập ngoài ý muốn phát hiện một vật phẩm đã bị hắn lãng quên từ lâu trong túi, một vật phẩm đã bị hắn cất giấu nhiều năm, cái bình nhỏ thần bí. Chuyện cái bình nhỏ sớm được Hàn Lập quên sạch sẽ, nếu không phải bây giờ lại thấy nó, hắn còn vẫn không nhớ đến có một chuyện như thế. Bây giờ Hàn Lập so với 4 năm trước, kiến thức và nhãn lực bất đồng rất lớn, hắn thông qua các loại sách trong phòng Mạc đại phu mà tăng trưởng kiến thức rất nhiều, mà tu luyện khẩu quyết làm cho ý nghĩ của hắn so với trước kia thông tuệ rất nhiều. Hắn lúc này có thể từ đủ loại dị tượng phát sinh từ cái bình này, phán đoán được bình nhỏ này là một kỳ vật thế gian ít có công dụng không phải tầm thường. Việc hắn bây giờ phải làm chính là đem những giá trị của cái bình này tìm hiểu hết, nhìn xem có cái gì đối với mình hữu dụng hay không, không cứ để nó trong cái túi này suốt, thật lãng phí tác dụng thần bí của nó. Hàn Lập lấy ra cái bình nhỏ, cũng không có vội vàng mở nó, mà dùng ánh mắt một lần nữa nhìn kỹ sau 4 năm, xem chính mình trước kia có từng bỏ quên chỗ nào khả nghi không.
Nhưng rất đáng tiếc, trải qua mấy lần hắn lật đi lật lại cẩn thận quan sát, cũng không có phát hiện gì mới. Hàn Lập không hề có ý lãng phí thời gian, hắn đem bình nhỏ cẩn thận mở ra, trong bình vẫn là giọt chất lỏng xanh biếc như cũ ở đáy bình, so với 4 năm trước không có cái gì bất đồng. Hàn Lập rất rõ ràng, tất cả bí mật của mình có thể đều tồn tại trong giọt chất lỏng màu lục nho nhỏ này. Giọt lục dịch này nhất định có chút tác dụng đặc thù hắn còn chưa phát hiện, vì để hiểu rõ bí mật của giọt chất lỏng này, xem ra hắn phải tìm một ít tiểu động vật, làm một chút tàn nhẫn thí nghiệm trên cơ thể sống. Lúc này là ban đêm, bên ngoài rất đen, thật sự không tiện đi ra ngoài tìm động vật sống, hơn nữa trải qua một phen hành hạ từ lúc xế chiều đến tận trước nửa đêm, Hàn Lập cảm giác được mình rất mệt mỏi. Cho dù có tìm được, trong ngọn đèn hôn ám lúc buổi đêm, nếu thấy không rõ biến hóa cụ thể của thí nghiệm, chẳng phải là một phen công tốt sao? Trải qua một phen nghĩ ngợi chu toàn, Hàn Lập quyết định đi ngủ, nghỉ ngơi thật tốt một đêm. Chờ cho đêm nay tinh thần hồi phục, ngày mai làm thí nghiệm cũng không trễ. Đêm nay trôi qua có lẽ sẽ có rất lớn sợ hãi lẫn vui mừng đang chờ mình, trước khi ngủ hắn nghĩ như vậy. Buổi sáng ngày thứ nhì, Hàn Lập rửa mặt xong, liền đi ra ngoài cốc, chỗ phòng bếp ăn điểm tâm như bình thường. Trước kia lúc Mạc Đại Phu ở trên núi, đều là do Mạc Đại Phu tân phó người của phòng bếp tự mình đưa thức ăn lên thần thủ cốc. Hàn Lập nương nhờ theo vai phong của Mạc Đại Phu, cũng không cần ra ngoài sơn cốc dùng cơm, đầu bếp của phòng bếp cũng đem thức ăn tới cho hắn. Bây giờ Mạc Đại Phu không có ở tại Thất Huyền môn, người của phòng bếp tự nhiên sẽ không đưa thức ăn tới cửa nữa. Điều này làm cho Hàn Lập trong tâm lý một phen cảm khái, than thở, quyền lực thật tốt. Ăn xong điểm tâm, Hàn Lập không có lập tức rời phòng bếp, mà là tìm quản sự phòng bếp, lấy vài mẩu bạc vụn, từ chỗ hắn đổi lấy 2 con thỏ hoang lông xám còn sống, mang về thần thủ cốc. Trở lại trong cốc, Hàn Lập dùng sợi dây buộc thỏ hoang vào một khu đất tương đối rộng rãi trong dược viên, để cho mấy con thỏ chơi đùa dưới ánh mặt trời. Đợi cho mấy con thỏ chơi đùa mệt mỏi, miệng lưỡi khô cong, mới đi tìm một cái chén nhỏ, cẩn thận từ từ nhỏ lục dịch trong bình vào chén, sau đó cho thêm vào một chút nước đường. Lục dịch nhỏ như hạt đậu này, rất dễ dàng tan vào trong nước, làm cho cả chén nước biến thành xanh biếc. Loại nước màu xanh biếc này làm cho người ta khi vừa nhìn vào, từ đáy lòng không tự chủ được nổi lên một luồng khí lạnh lẽo. Hàn Lam cầm lấy chén nước, đi tới phía trước mấy con thỏ đang khát, cầm chén đặt tại bên người chúng nó. Lũ thỏ vì đùa nghịch sớm đã miệng lưỡi khô cong, vội vàng xông lên, vây quanh cái chén, từng ngụm uống nước ở bên trong. Hàn Lập không muốn để chúng nó uống quá nhiều trong một lần, khi nước vừa mới hết một phần nhỏ thì đem chén rời đi. Sau đó cầm cái chén đứng một bên, kiên nhẫn chờ đợi phản ứng của lũ thỏ, xem bọn nó có biến hóa thú vị gì không. Thời gian trôi qua cũng không dài, chỉ khoảng một nén nhang cháy hết, lũ thỏ bắt đầu nhảy dựng lên, sau đó động tác càng ngày càng xúc động, càng ngày càng mãnh liệt. Tiếp theo trên người chúng cũng có những biến hóa kinh người, da chúng nó nổi lên những vết phồng lớn như quả trứng gà, hơn nữa càng ngày càng nhiều, dần dần che kín toàn thân, cuối cùng không chỗ nào không bị phồng lên, làm cho thân thể của lũ thỏ nhìn qua như lớn thêm một vòng, thân to đùng so với cái đầu bé tí, có vẻ rất buồn cười. Thân thể béo phì của lũ thỏ tiếp tục duy trì trong một thời gian ngắn, sau đó lại chậm rãi to lên, sau một khoảng thời gian nữa trôi qua, tốc độ bành trướng cũng trở nên nhanh hơn, trong cơ thể chúng nó như là không ngừng bị bơm vào không khí, làm cho thân thể càng lúc càng lớn, tới cuối cùng, thân thể chúng nó giống như là quả dưa hấu lớn, trứng lên thành 2 quả cầu tròn tròn. Nhìn thân thể quỷ dị của lũ thỏ trước mắt, nghe thanh âm thống khổ chúng nó kêu rên, Hàn Lập có chút giật mình. Hết thảy phát sinh trước mắt nằm ngoài dự liệu của Hàn Lập, nếu nói chất lỏng không biết tên này là một kịch độc chí mạng, hoặc là linh dược có thể gia tăng công lực, mấy cái này đều không có gì, đều nằm trong tưởng tượng của hắn. Nhưng mà hắn vạn lần không nghĩ tới là gặp phải cảnh tượng làm ra đầu người ta tê dại trước mắt. Thân thể lũ thỏ giống như bị người ta bơm lên giống nhau, kinh khủng vô cùng. Chương 24, kinh hồn định. Con thỏ trước mắt đang không ngừng lớn, tiếp tục bành trướng. Hàn Lập ý thức được một tia không đúng, trong giây lát nhớ tới cái gì, đột nhiên hắn ném cái chén trong tay xuống một bên của dược viên, sau đó xoay người bỏ chạy, chạy đến lúc cách mấy con thỏ vài chục trượng mới dừng cước bộ. Ngay khi hắn tưởng quay đầu nhìn lại, 2 tiếng nổ mạnh một trước một sau cơ hồ đồng loạt truyền tới. Hàn Lập dùng mình một cái, quay đầu lại nhìn, quả nhiên là 2 con thỏ đã bị nổ banh thân thể, bị tạc thành nhiều mảnh, huyết nhục bay tán loạn rơi xuống mặt đất. Ở chỗ 2 con thỏ vừa rồi xuất hiện một cái hố, trung quanh cái hố là tán loan hài cốt của thỏ, máu và thịt rải đầy một mảnh đất, có thể nói là thảm không đành lòng nhìn. Hàn Lập thở dài một hơi, đặt mông ngồi trên mặt đất. Lần này nếu không phản ứng nhanh, sợ rằng sẽ bị nổ mạnh ảnh hưởng. Tuy không nhất định sẽ bị trọng thương, nhưng nếu cả người dính toàn máu và thịt thỏ cũng không phải là một chuyện thoải mái. Đợi cho nội tâm bình tĩnh lại, Hàn Lập mới đứng lên, đi đến bên cạnh cái hố. Hắn nhìn một chút hiện trường huyết nhục mơ hồ, lại xem xét cái chén nát bấy một bên dược viên, hắn không nói được gì. Hàn Lập vốn tưởng rằng có thể phát hiện từ trong lục dịch linh đan rượu dược gì đó, lại không nghĩ rằng cái thứ đó lại kinh khủng như vậy. Độc dược thì cũng được, nhưng để cho mấy con thỏ chết bi thảm như vậy, hắn bây giờ có nói cái gì cũng không sờ vào cái bình này nữa. Quá dọa người. Hàn Lập không phải chưa bao giờ tiếp xúc với độc dược chí mạng, dưới vài năm dạy dỗ của Mạc Đại Phu, hắn đã kiến thức qua nhiều loại độc vật, nhưng không có loại nào có thể làm cho người ta chết kinh khủng như loại này. Cuối cùng thì năng lực kiềm chế của Hàn Lập cũng mạnh, trong hoàn cảnh loại này vẫn có thể áp chế được tức giận, ngây người trong chốc lát mới định rời đi. Bởi vì buổi trưa tới rồi, hắn phải đem bí dược đã được phối chế cho Lệ Sư Minh, tất cả sự việc nơi này, chờ hắn đem dược đưa đi đã rồi mới xử lý sau. Ôm ý nghĩ này, Hàn Lập không liếc mắt thêm hiện trường vụ nổ, đem tất cả phiền toái vứt về phía sau, chính mình trở lại chỗ ở nghỉ ngơi một chút, sau đó mang theo dược vật ra cửa cốc thần thủ. Hàn Lập ra đến cốc khẩu thì cũng đã là buổi trưa, Lệ Phi Vũ thoạt nhìn đã sớm đến, đang lo lắng chờ ở đó. Hắn chỉ có một mình đứng ở cốc khẩu, trên người đã thay một bộ cẩm bào màu trắng, trên lưng vẫn mang theo cái thanh trường đao lưu lại cho Hàn Lập thật sâu ấn tượng. Lúc Hàn Lập vừa đến, trên mặt hắn mang theo một tia lo lắng nhìn về phía sân cốc. Đến lúc thấy được Hàn Lập đến, mới thu hồi ánh mắt lo lắng, khóe miệng có chút nít lên, trên mặt lộ ra vẻ tươi cười. Hàn sư đệ, ngươi cũng thật thủ tín a. Nói là buổi trưa đến, thì đúng giữa trưa mới đến, ta đợi đã nửa canh giờ. Lệ Phi Vũ nửa giỡn nửa oán giận nói. Thật xấu hổ, ngày hôm qua phối dược tốn nhiều thời gian, mai cho đến khuya mới ngủ, chờ đến khi ta xử lý xong những chuyện cần thiết thì đã đến buổi trưa rồi. Hàn Lập nửa thật nửa giả nói. Hàn sư đệ, loại thuốc kia có hay không chế được? Lệ Sư Minh bởi vì nóng lòng mà có điểm bối rối, nói chuyện cũng có chút lắp bắp. Hàn Lập không có trả lời Lệ Sư Minh, thông dong cười, từ trong ngực chậm rãi lấy ra từ trong ngực một gói thuốc lớn, đưa cho Lệ Phi Vũ. Mỗi lần trước khi ăn chịu tùy hoàn, dùng chất hỗn hợp của nước và dược phấn trong gói thuốc, có thể giảm bớt cho ngươi một ít thống khổ. Cảm ơn Hàn sư đệ, cảm ơn Hàn sư đệ. Lệ Sư Minh mừng rỡ như điên, chỉ cần có thể giảm bớt một chút thống khổ, đối với hắn mà nói chính là hạnh phúc lớn lao. Thống khổ sau khi ăn chịu tùy hoàn thật sự để cho hắn không lạnh mà run. Trước kia hắn ăn rất nhiều loại thuốc giảm đau, nhưng chưa từng có tác dụng gì.
Vị Hàn sư đệ này biết hết thể đặc thù sau khi phục dụng chịu tùy hoàn, cũng từng uống qua, nói không chừng dược hoàn này thật sự có tác dụng. Ngươi đừng vội cảm ơn ta, chờ thuốc này có hữu hiệu rồi mới cảm ơn ta cũng không trễ. Mặt khác đây chỉ là 5 phân thuốc, hiện nay dược tài của ta đều đã dùng hết, chờ ta tìm đủ được dược tài, sẽ giúp ngươi làm thêm vài phần nữa. Không có việc gì, đây không phải là 5 phân dung lượng sao, tạm thời cũng đủ dùng, mặc kệ thuốc này có công hiệu hay không, phân tâm ý này của Hàn sư đệ, Lệ Phi Vũ ta tâm lĩnh. Lễ sư minh có được thứ mình muốn, thần sắc lại khôi phục như bình thường, cũng không dám làm quá, rất dứt khoát tỏ vẻ lại thiếu Hàn Lập một phần đại nhân tình. Hàn Lập mỉm cười, không nói gì nữa, chủ động hướng Lệ sư minh cáo từ trở về. Lệ Phi Vũ trong tay cầm bí dược, cũng muốn trở về nhanh để thử công hiệu như thế nào, cũng không giữ lại Hàn Lập, hai người từ biệt nhau. Sau khi trở về cốc, Hàn Lập đi trước về dược viên thu thập một phen, đem hải cốt của thỏ và đất đã nhiễm máu thịt đều đẩy vào trong hai cái hố, sau đó dùng bùn đất lấp bằng, thoạt nhìn chỗ này so với lúc trước làm thí nghiệm không có gì khác nhau. Hàn Lập hài lòng vỗ vỗ bụi đất trên tay, đánh giá chung quanh một phen, nhìn xem có địa phương nào còn có sơ hở không. Khi ánh mắt rơi vào nơi cái chén bị vỡ, hắn không khỏi bắt đầu trầm ngâm. Hắn nhớ rất rõ ràng, lúc hắn bứt cái chén, nước trong chén đều rơi vào một khu đất này, làm ướt vài cọng dược thảo. Điều này làm hắn không khỏi có chút do dự, không biết dược thảo hấp thu nước này có hay không trở nên có độc. Mà người nếu ăn vào dược thảo có độc này có hay không gặp phải kết cục giống mấy con thỏ vừa nãy, chính mình có phải diệt trừ mấy cọng dược thảo này hay không? Một dãy liên tiếp những vấn đề từ trong đầu Hàn Lập hiện ra. Hàn Lập suy nghĩ cả đường này, chính nhưng là vẫn quyết định chờ một chút rồi hãy làm, quan sát chúng nó một đoạn thời gian, làm lại một lần thí nghiệm nho nhỏ nữa. Nếu trong mấy ngày này nếu dược thảo trở nên có độc, chính mình diệt trừ chúng nó cũng không muộn. Định xong chủ ý, hắn nhìn thấy không có chuyện gì có thể đi làm, lại đến Thạch Thất luyện công. Hắn hy vọng chính mình có thể trên phương diện tu luyện lại có đột phá. Hàn Lập bây giờ đã sớm không hề trông cậy vào tác dụng cụ thể của khẩu quyết. Hắn tu luyện khẩu quyết đã trở thành một loại phản ứng bản năng, nếu không tu luyện nó, Hàn Lập cũng không biết mình ở trên núi để làm cái gì. Tu luyện khẩu quyết đến tầng cao hơn thành hắn toàn bộ mục tiêu trong cuộc sống trước mắt. Trải qua một buổi chiều chuyên tâm tu luyện, Hàn Lập hề phải phát hiện, chính mình thực sự không phải là một thiên tài. Mặc dù hắn cũng cảm giác được khoảng cách đến tầng thứ tư chỉ cách một cái ngón tay là có thể đột phá, nhưng vẫn không chút tiến thêm, làm lãng phí mấy canh giờ khổ luyện. Nếu không mượn ngoại lực từ dược vật thì không được, nếu không chính mình chỉ có thể đứng ở tầng thứ ba, không có cách nào đi thêm một bước nữa. Tâm lý Hàn Lập bắt đầu chờ đợi Mạc đại phu có thể sớm đi trở về, cũng may mắn tìm được đủ dược tài, giúp chính mình đột phá khốn cảnh trước mắt. Chương 25, sắp liễu thành. Lại qua một đêm, sáng sớm Hàn Lập vừa mới thức dậy đã hướng dược viên đi đến, muốn quan sát một chút xem mấy cọng dược thảo có biến hóa gì không. Còn chưa đi đến dược viên, hắn đột nhiên ngửi thấy vài loại hương thơm nồng nặc của dược thảo. Hàn Lập có chút sửng sốt, trong lòng vừa động chẳng lẽ là cước bộ của hắn không khỏi nhanh hơn, rốt cục cũng đã đi tới phía trước mấy cọng dược thảo toát ra mùi thơm mãnh liệt. Đây chính là vài cọng thảo dược ngày hôm qua. Hàn Lập không dám tin tưởng con mắt của chính mình, lấy tay vỗ mạnh vào cái mặt vẫn còn mang theo vài phần ngái ngủ của mình, đến khi cảm thấy chút đau đớn mới đình chỉ hành vi tự ngược chính mình. Lá cây của Hoàng Long thảo có chút phát tử, khổ liên hoa cũng mở ra tận 9 cánh hoa, vỏ của vong ưu quả biến thành sắc đen, ha ha, ha ha. Hàn Lập cũng không nhịn được, cho dù bình thường hắn có tâm tĩnh như nước nhưng lúc này cũng không nhịn được ngửa mặt lên trời cười ha hả. Ta gặp đại may mắn, trong một đêm thảo dược chỉ có 1-2 năm dược tính, tất cả đều biến thành vài chục năm dược tính. Nhìn sắc thái của lá cây này, của quả này, của cánh hoa, của mùi thơm chính là chân quý dược tài đã hoàn toàn thành thục lâu năm. Nếu theo loại phương thức này nuôi dưỡng thảo dược, chính mình chẳng phải muốn có bao nhiêu chân quý dược tài cũng được sao? Hơn nữa nếu dược tài chính mình không dùng được cũng có thể bán cho người khác, cứ như vậy có bao nhiêu bạc có thể thu về. Hàn Lập cũng đè nén không được tâm lý hưng phấn kích động, bắt đầu miên man suy nghĩ. Hàn Lập càng nghĩ càng hưng phấn, càng nghĩ càng xa, cảm giác mình đã kiếm được bảo vật thật sự. Hắn đột nhiên té ngã mấy lần, lúc này hắn cũng không có bộ dáng tỉnh táo thường ngày, phương thức biểu đạt kích động giống như một thiếu niên 14 tuổi. Một lúc lâu sau, Hàn Lập mới bắt đầu thanh tỉnh, ý nghĩ khôi phục cơ cảnh như ngày xưa, bắt đầu lo lắng cách giải quyết một ít nan đề từ cái đại may mắn từ trên trời rơi xuống này. Đầu tiên dược thảo này từ bề ngoài mà nhìn tựa hồ không có vấn đề gì, nhưng thực chất dược chất còn phải kiểm nghiệm lại, chúng nó dù sao là hấp thu cái chất lỏng kỳ quái này mới biến thành như vậy, ai biết chúng nó có biến dị thành phần bên trong hay không? Ngày hôm qua hạ tràng thê lương của con thỏ, chính mắt mình nhìn thấy, chính mình phải cẩn thận vẫn tốt hơn. Tiếp theo lục dịch trong bình nhỏ thần bí đã dùng hết, không biết dị tượng còn có tiếp tục phát sinh hay không, tốt nhất đừng là đồ dùng một lần, để tối mịt phải xác nhận một chút. Nếu hai phương diện trên không có vấn đề gì, mình còn phải nắm giữ cụ thể chi tiết, bước làm của loại thôi xanh dược này, để hoàn toàn có thể khống chế loại phương pháp không thể tưởng tượng này. Hàn Lập suy nghĩ khá lâu, đã đặt ra mấy cái vấn đề cần phải giải quyết, không giải quyết mấy cái nan đề này, cái đại may mắn này đối với mình chỉ là trăng trong bóng nước mà thôi. Sau khi toàn bộ đều lo lắng xong rồi, Hàn Lập bắt đầu hành động. Hắn đi ra ngoài cốc, vào phòng bếp, hỏi quản sự mua 2 con thỏ về. Cử động này của Hàn Lập làm cho quản sự bếp vừa cao hứng lại vừa bực bực, thiếu niên này, tại sao lại mua thỏ về? Chẳng lẽ hắn muốn chính mình tự tay giết thỏ để luyện tập chủ nghệ sao? Hàn Lập cũng mặc kệ người khác nghĩ thế nào thì nghĩ, lần này hắn không đem thỏ nhốt ở trong dược viên, mà đem thỏ nhốt trong phòng mình, để tiện quan sát chúng nó biến hóa. Sau đó hắn ra dược viên, đem vài cọng dược thảo được thôi xanh cẩn thận hái trở về, làm thành vài cân thuốc bổ xương, sau đó trộn lẫn vào những loại thức ăn thỏ thích ăn nhất, một ngày 3 lần đút cho lũ thỏ ăn, để xem thảo dược này có độc hay không có độc. Làm xong tất cả, Hàn Lập lo lắng đợi ban đêm tối, lúc mà hắn cảm giác thời gian quả thật dài đằng đẵng, ban đêm ý như hắn chờ đợi cũng đã đến. Trời vừa mới lên lại, Hàn Lập đã chạy ra ngoài phòng đem bình nhỏ từ túi đặt trên mặt đất, chính mình thì tập trung tinh thần chờ đợi biến hóa của bình nhỏ. Một khắc đã trôi qua, không có động tĩnh gì. 2 khắc đã trôi qua, bình nhỏ còn không có động tĩnh. Đến canh 3. Theo thời gian trôi qua, lòng Hàn Lập càng ngày càng trầm xuống, đợi đến tận hưởng đông mà bình nhỏ còn không có gì động gì. Hắn hề bại hoàn toàn, bình này chẳng lẽ là đồ dùng một lần? Chẳng lẽ chính mình không có làm đúng cái gì? Hàn Lập cố gắng lên tinh thần, nhìn một chút hoàn cảnh bốn phía, không có chỗ nào khả nghi, ngoại trừ trời có chút đen. Hàn Lập tự đủ. Hắn đột nhiên bất động, ngẩng đầu lên nhìn trời, bầu trời đen mờ mịt, nhìn không thấy được cái gì, trời có chút đen những lời này điểm tỉnh Hàn Lập. Chẳng lẽ bởi vì là ngày trời âm u, không có ánh trăng trăng? Hàn Lập nhớ lại, trước kia khi bình nhỏ phát sinh dị biến đều là tình huống trời quang mây tạnh, có thể nhìn rõ ánh sao và ánh trăng, mà hôm nay lại là ngày khí trời âm u, mây đen đầy trời. Hàn Lập so sánh một chút, tinh thần thoáng rung lên, lại chứng kiến sắc trời, biết đêm nay sẽ không có gì xảy ra, liền đem bình thu lại, chuẩn bị đợi đến ngày có trăng đem ra thử lại lần nữa. Chính là ngoài ý liệu của Hàn Lập, nửa tháng sau bầu trời chẳng những không quang mây mà còn liên tục mưa phùn, loại khí trời này vẫn tiếp tục cho đến hôm nay.
Hàn Lập nhìn bên ngoài mưa phùn, tâm lý nóng nảy phiền muộn, chính mình càng cần khí trời quang đãng, nó lại càng mưa không ngừng, không có chút ý tứ muốn đình chỉ. Hắn quay đầu lại nhìn trong phòng hai con thỏ đang trú mưa. Bộ dáng lịch ngợm nhanh nhạy của chúng nó càng để cho Hàn Lập buồn bực. Từ ngày hai con thỏ này ăn dược vật trộn lẫn thức ăn, chẳng những không có vấn đề gì, còn so với trước kia tinh danh hơn. Hơn 10 ngày nay, Hàn Lập mỗi ngày đều cẩn thận quan sát chúng nó một phen, xác định lũ thỏ không có dấu hiệu trúng độc, ngược lại bởi vì ăn thuốc bồi cân tráng cốt mà càng thêm kiệt trắng. Kết quả tốt này chẳng những không để cho Hàn Lập cao hứng lại, mà để cho tâm lý của hắn có chút mất mát. Không có chút biện pháp để cho chính mình bình tĩnh trở lại, đối với hắn mà nói, bình tử có thể tái sinh ra lục dịch nữa hay không, đã thành mấu chốt của hết thảy. Mà cái khí trời khốn kiếp này triền miên hồi lâu làm cho mê đề này không cách nào tháo gỡ, làm cho tâm lý Hàn Lập buồn bực cực kỳ. Chương 26, thôi dược xanh. Ngay khi Hàn Lập cho rằng loại thời tiết âm u này sẽ kéo dài nữa, mặt trời rốt cục cũng chịu ló ra trên bầu trời. Lúc này cách khoảng thời gian Hàn Lập phát hiện bí mật của lục dịch cũng đã hơn nửa tháng, hắn sớm đã không chờ nổi. Vào đêm hôm ấy, hắn rốt cuộc cũng thấy kỳ quan 4 năm trước thấy được lại phát sinh lần nữa. Một đám dày đặc quang điểm vây quanh bình nhỏ, hình thành một quả cầu sáng lớn. Khi Hàn Lập vừa nhìn đến tình cảnh này, khối đá nặng trĩu trong lòng hắn cuối cùng cũng được tẩy bỏ, cơ bản có thể khẳng định bình nhỏ cũng không phải đồ chỉ dùng được một lần, mà là một kỳ vật có thể sử dụng nhiều lần. Tiếp tục chờ đợi 7 ngày sau, bình nhỏ này rốt cục lại xuất hiện một giọt lục dịch. Khi Hàn Lập chứng kiến bên trong bình xuất hiện lục dịch, tuy trong lòng đã sớm có 8, 9 phần nắm chắc, nhưng vẫn cao hứng dị thường. Cái này cho thấy tương lai mình sẽ có quần quần không ngừng chân quý dược tài, sẽ không vì thiếu dược vật mà giàu dĩ. Phải biết rằng độ chân quý của dược tài đa số đều là xem số năm sinh trưởng của nó, thời gian sinh trưởng càng lâu, dược tính lại càng mạnh. Đồng dạng, dược tài có số năm tồn tại càng lâu càng khó kiếm, hơn nữa đều sinh trưởng tại thâm sơn cung cốc, không gặp một chút nguy hiểm, đừng mong có thể tìm được. Mặc dù bây giờ có một ít dược điếm, đại phu tự mình chuyên môn bồi dưỡng một ít dược thảo, nhưng đều là những thứ thường dùng, số năm sống cũng rất ngắn nhưng là có thể sử dụng được. Đại bộ phận mọi người sẽ không ngốc mà nuôi dưỡng loại dược tài vài chục năm hay thậm chí khoảng 10 năm mới có thể sử dụng. Nhưng cũng có một chút đại phú thế gia vì để phòng vạn nhất sẽ cho người chuyên môn nuôi dưỡng vài cọng thảo dược phi thường chân quý, để lúc nguy cơ dùng bảo vệ tính mạng. Mấy loại dược tài này nếu không qua một thời gian tương đối dài thì không có dược hiệu, bởi vì những thứ bình thường. Bằng tài phú những người này có thể dễ dàng mua được, cần gì phải tốn rất nhiều công phu, chuyên môn để bồi dưỡng chứ? Hơn nữa những thế gia với gia tài thật lớn được truyền thừa, cũng không thèm quan tâm tiền bạc tốn hao để bồi thực các loại thảo dược này. Ai cũng không biết mình ngày nào phải sử dụng, cho nên dược thảo này bình thường đều phải trải qua khoảng trăm năm bồi dưỡng. Người bình thường thì không có tài lực và vật lực để làm như vậy. Ngẫu nhiên có một chút dược tài ở ngoài hoang dã xuất hiện, cũng đều bị những thế gia này thu mua. Cái này cũng tạo nên giá tiền của các loại dược tài này cứ thế bị đội lên, còn thường xuyên có cục diện có tiền mà không có hàng. Hàn Lập cũng không xem trọng lần ra ngoài này của Mạc đại phu, phòng chừng hắn cũng không có quá lớn thu hoạch, nhưng chính mình bây giờ không cần vì thiếu dược tài mà giàu dĩ. Sau khi có cái bình này, bao nhiêu dược tài tốt cũng có thể trong một thời gian ngắn thôi sinh ra. Hàn Lập mang một tâm tình khác thường, trong 10 ngày sau, lại phân biệt làm vài lần thí nghiệm thôi sinh thảo dược. Nếu đem lục dịch hòa tan vào nước tưới vào rất nhiều thảo dược, kết quả ngày thứ 2 chỉ thu được số dược tài như đã được nuôi dưỡng thêm 1, 2 năm, kém rất nhiều so với thảo dược thu được lần đầu tiên. Từ thí nghiệm này, Hàn Lập mơ hồ lĩnh ngộ được một ít quy luật. Tại các thí nghiệm tiếp theo, Hàn Lập dứt khoát tỉnh lược bước hòa tan lục dịch, trực tiếp đem lục dịch nhỏ trên một gốc cây nhân sâm. Kết quả ngày thứ 2 sau khi tỉnh dậy, Hàn Lập được một cây trăm năm nhân sâm. Thí nghiệm lần này để cho Hàn Lập rất mừng rỡ, không phải bởi vì đã được một loại hy hữu dược tài, mà là bởi vì hắn đã đại khái nắm giữ phương pháp sử dụng lục dịch. Tiếp theo Hàn Lập lại làm vài lần thí nghiệm để bảo tồn lục dịch, đem lục dịch từ trong bình để vào các vật phẩm có thể đựng được như bình sắt, bình ngọc, hồ lô, bình bạc. Phát hiện ra rằng vô luận là loại vật phẩm nào cũng không thể bảo tồn lục dịch quá một khắc, chỉ cần đem lục dịch từ bình nhỏ đi ra, thì trong một khắc phải đem nó dùng hết, nếu không nó sẽ chậm rãi biến mất vô ảnh vô tung. Mà nếu hòa tan với các chất lỏng khác cũng giống như vậy, mặc dù có thể để một thời gian hơi dài một chút, nhưng chỉ cần qua nhất định thời gian, ở lại bình đựng chỉ còn lại các chất lỏng khác đã rót vào, thành phần lục dịch vẫn cứ biến mất. Sau khi làm vài lần loại thí nghiệm này, Hàn Lập đối với việc đựng lục dịch bởi các loại vật phẩm khác mất đi hoàn toàn tin tưởng, xem ra không có cách nào đại lượng chứa đựng chất lỏng thần bí này, không thể làm gì khác hơn là đi làm một loại thí nghiệm kiểm tra dược tính. Hàn Lập nhỏ một giọt lục dịch trên một gốc cây tam ô thảo xanh biếc, đem nó biến thành một gốc cây tam ô thảo màu vàng trăm năm tuổi, vài ngày tiếp theo lại nhỏ cho nó thêm một giọt lục dịch, tuổi thọ của nó lại cũng tăng lên thêm 100 năm. Chứng kiến làm như vậy quả thật là có hiệu quả, Hàn Lập trong 2 tháng tiếp theo tiếp tục lặp lại cách làm như vậy, mỗi khi có một giọt lục dịch mới từ bình nhỏ sinh ra thì hắn lại đem nó nhỏ vào gốc cây tam ô thảo. Mà gốc cây tam ô thảo cũng không phụ hy vọng, lá cây dần dần từ sắc vàng chuyển sang vàng đen, từ vàng đen chuyển sang đen hẳn, rốt cục sau khi nó biến thành đen bóng, nó trở thành một gốc cây thế gian hiếm có ngàn năm tam ô thảo. Kiểm tra lần này rất thành công, xem bộ dáng này nếu kiên nhẫn có thể đem tuổi thọ của gốc tam ô thảo tiếp tục tăng lên, nhưng mà việc này đối với Hàn Lập hoàn toàn không cần thiết, chỉ cần biết cách làm này là hoàn toàn có thể. Bây giờ hắn cũng không cần loại dược tài có tuổi thọ quá lớn, chỉ cần khoảng vài trăm năm dược tài cũng đủ cho hắn phục dụng. Sau khi trải qua hàng loạt các thí nghiệm nhàm chán, Hàn Lập rốt cục có thể rảnh rỗi nghỉ tạm một chút, hảo hảo một phen tính kế. Lúc này cách khoảng thời gian từ khi Mạc đại phu xuống núi cũng không ngắn rồi. Bây giờ Hàn Lập cầm trong tay gốc ngàn năm tam ô thảo, nằm tại phòng của chính mình, trên giường gỗ, phát ốc. Hai mắt hắn thẳng tắp nhìn chằm chằm dược thảo đen thủi, tựa hồ như đang nghiên cứu nó. Nhưng chỉ cần có một người ở trong phòng, từ ánh mắt tán loạn của hắn nhìn ra, tâm tư hắn căn bản không có đặt trên gốc tam ô thảo, mà là đang thần du thiên ngoại, không biết đang suy nghĩ cái gì. Bây giờ hắn hoàn toàn không đắm chìm trong vui sướng vì cây tam ô thảo, mà là đang tinh tế nghĩ đến chỗ tốt cùng nguy hiểm mà bình nhỏ mang đến, vì đường lui của chính mình mà suy nghĩ. Hàn Lập từ các loại sách trong phòng Mạc đại phu chứng kiến không ít các ví dụ hoài bích kỳ tội, cái bình trong tay hắn có thể xưng là bảo vật vô giá, nếu bị người ngoài biết được hắn có một bảo bối như vậy trong tay, hắn tuyệt đối không sống được đến buổi sáng ngày thứ 2. Hắn cùng rất nhiều người có ngọc trước kia giống nhau, bị bao phủ bởi rất nhiều đồ phu tham lam mà tới. Người ở xa không nói về những người ở gần, nếu mấy vị môn chủ của bổn môn biết bí mật của cái bình, họ nhất định sẽ không buông tha chính mình, sẽ nghĩ mọi phương pháp giết người đảm bảo, mà chính mình sẽ rơi vào thê lương hạ tràng bảo đoạt nhân diệt. Chính mình tuyệt không thể đem bí mật của mình từ nói cho bất luận kẻ nào, trên núi này cũng cần phải cẩn thận sử dụng, bình nhỏ hấp thu quan điểm gây ra động tĩnh quá lớn, rất có thể sẽ bị ngoại nhân phát hiện bí mật. Hàn Lập hạ quyết tâm thủ khẩu như mình, không tiết lộ ngoại nhân một chữ. Nhưng mà chính mình bây giờ cần dược tài để tu luyện, không dùng bình nhỏ này quá đáng tiếc, chính mình còn cần phải nghĩ ra một biện pháp vẹn toàn cả đôi đường. Hắn nhớ tới chính mình không thể tiến bước tu luyện, lại có chút buồn bã.
Mặc kệ thế nào tiến độ tu luyện khẩu quyết không được chậm trễ, không phải vì sự đốc thúc của Mạc đại phu mà tu luyện, mà là hắn mơ hồ đã nhận thấy được một ít biến hóa bất đồng do tu luyện vô danh khẩu quyết trên người mình. Chương 27, phối linh dược. Tại thời điểm trước khi Mạc đại phu trở về sơn cốc, Hàn Lập biết sử dụng cái bình này trong thần thủ cốc tạm thời an toàn, bởi vì cả sơn cốc cũng chỉ có mình hắn, bình thường cũng không có ngoại nhân tùy tiện xông vào trong cốc, cam đoan ở đoạn thời gian này cũng không gặp cái gì ngoài ý muốn, có thể yên tâm lớn mật sử dụng bình nhỏ. Hàn Lập bắt đầu đoán thời gian Mạc đại phu trở về sơn cốc, cảm giác được nếu hắn tại những địa phương phụ cận tìm thì không có khả năng tìm được dược tài tốt, hắn sợ rằng phải đi những địa phương khá xa mà tìm, rất có thể là phải đi sâu vào những nơi vắng vẻ không người, hoặc vào sâu trong rừng rậm tìm kiếm. Chỉ có những nơi hẻo lánh như vậy mới có hy vọng hái được một ít hy hữu dược tài. Nhưng thời gian trên đường đi là thứ nhất, hơn nữa còn thời gian tốn hao để sưu tầm dược tài, ít nhất cũng phải gần 1 năm mới có thể trở về cốc. Bây giờ cách thời gian Mạc đại phu rời cốc khoảng nửa năm, phòng chừng hắn có khoảng 6 đến 7 tháng nữa mới về được Thất Huyền môn. Trước khi hắn trở về, Hàn Lập chỉ có thể cố gắng nuôi dưỡng một số thảo dược hữu dụng với chính mình, phải có kế hoạch dựa theo mấy cách điều chế dược tài chân quý mà hắn biết được, không thể lãng phí thứ lục dịch này. Hàn Lập sắp chế tác những dược vật có thể tăng trưởng công lực, giúp mình đột phá bình cảnh. Đây đều là những loại mà Mạc đại phu trước đây muốn phối chế, nhưng lại không tìm đủ dược tài cần thiết. Mấy loại dược tài này đều là những loại để người bình thường táng ra bại sản, là bảo vật người giang hồ liều mạng tranh đoạt. Chính như là y thuật cao minh như Mạc đại phu, cũng chưa bao giờ ra mắt một trong những loại dược tài này, chứ đừng nói là thân thủ phối chế. Phải biết rằng Mạc đại phu mặc dù nắm giữ phương pháp phối chế thánh dược, nhưng trong tay không có dược tài, cũng chỉ có thể ngửa mặt lên trời thở dài. Hàn Lập lúc trước theo Mạc đại phu học y thuật, đối với cách điều chế hy hữu này cảm thấy hứng thú, hắn mặc dù không hy vọng xa vời chính mình có thể phối chế được dược vật này, nhưng cũng đem cách điều chế ghi nhớ không ít. Mạc đại phu đối với việc học tập cách điều chế này của hắn mang một thái độ bình thường. Chỉ cần Hàn Lập hỏi, hắn sẽ trả lời đầy đủ cho Hàn Lập, không có chút giấu giếm. Đại khái Mạc đại phu cho rằng cách điều chế này thuộc về loại chân quý nhưng không thể sử dụng được. Bây giờ cách điều chế đã trở thành máu thịt của Hàn Lập. Hắn chiếu theo đúng phương pháp để nuôi dưỡng 5 loại thảo dược, không dám có một chút buông lỏng. Phải biết rằng thời gian của hắn cũng không nhiều, hắn phải điều chế tốt dược vật này trước khi Mạc đại phu trở về, sau đó thì đem cái bình giấu đi, quyết không sử dụng trên ngọn núi này lần nữa. Hàn Lập cũng không có chút tin tưởng có thể ở trước mặt Mạc đại phu sử dụng bình nhỏ mà không lộ ra dấu vết. Trong lòng hắn rất rõ ràng Mạc đại phu là người khôn khéo cẩn thận cỡ nào. Hắn cũng không có ý định đem bí mật về bình nhỏ nói cho Mạc đại phu. Hàn Lập cảm giác được chính mình và Mạc đại phu có quan hệ rất kỳ lạ, không phải như quan hệ thầy trò bình thường. Mạc đại phu thường xuyên dùng một loại ánh mắt kỳ lạ nhìn hắn, điều này làm cho Hàn Lập có cảm giác đối phương đang ẩn giấu một bí mật có hại cho mình. Đặc biệt là 1-2 năm gần đây, loại cảm giác này của Hàn Lập càng thêm mãnh liệt. Điều này làm cho Hàn Lập và Mạc đại phu không có cách nào giống như thầy trò bình thường thân mật không khoảng cách, không có chuyện gì sẽ nói. Mạc đại phu lúc này thường kỳ thật đối với hắn phi thường tốt, không có đấm đá, không bao giờ mở miệng mắng to, trên phương diện tu luyện khẩu quyết cũng không tiếc sức lực tạo cho hắn điều kiện tốt nhất, nhưng giữa hai thầy trò như tồn tại một tầng bình chứng, luôn có một loại không khí miễn cưỡng chung quanh hai người phiêu đãng. Mạc đại phu rất rõ ràng ý thức được sự tồn tại của vết rách này, nhưng mà hắn không có một chút ý định nào để bổ cứu tình thầy trò này, vẫn làm y như trước, chỉ một mặt đốc thúc tiến độ khẩu quyết Hàn Lập tu luyện. Nhưng mà khi nhìn về phía Hàn Lập, loại cổ quái ánh mắt này tựa hồ dần dần mất đi, thậm chí đã một thời gian dài rồi không có ánh mắt này nữa. Nhưng giác quan thứ 6 của Hàn Lập mơ hồ nói cho chính mình biết, đối phương cũng không thật sự buông tha ý đồ với chính mình, mà là rất xảo diệu đem dục vọng của hắn che giấu. Cứ như vậy làm Hàn Lập đối với Mạc đại phu tăng thêm vài tầng đề phòng. Dưới tình huống như thế này, hắn sao dám đem bí mật của mình nói cho đối phương biết chứ? Hàn Lập từ không ít sử thư học được một cái giáo huấn thép, đó chính là suy nghĩ hại người không thể có, nhưng suy nghĩ đề phòng người không thể không có. Mặc kệ Mạc đại phu đối với mình có gây ra bất lợi, hay chính là cảm giác của mình sai lầm, hắn đối với Mạc đại phu tăng mạnh cảnh giác nói chung không phải là một chuyện xấu. Nếu Mạc đại phu thật là đối với hắn có chủ tâm bất lương, hắn tăng mạnh đề phòng để tránh cho mình bị thương tổn. Nếu giác quan thứ 6 của mình sai lầm, hắn đề cao cảnh giác cũng không có chỗ nào là không đúng. Hắn sẽ không chủ động làm chuyện khi sư diệt tổ. Hàn Lập hắn vẫn là hảo đồ đệ của Mạc đại phu, sẽ cố gắng làm hết chức trách của một người đồ đệ phải có. Hàn Lập nghĩ tới đây tâm lý còn có chút không quá thoải mái, loại thầy trò kỳ quái như chính mình và Mạc đại phu trong Thất Huyền môn chỉ sợ có một, hắn không khỏi thở dài một chút. Bình nhỏ quyết không thể sử dụng khi Mạc đại phu đã trở về, đây là nhất định. Phải biết rằng trên đời không có chuyện nào là kín bưng, cứ cho là hắn may mắn không bị Mạc đại phu phát hiện, cũng có thể bị những người Thất Huyền môn phát hiện. Bảo hiểm nhất chính là đem nó thu hồi, coi như không có phát sinh loại chuyện này. Hàn Lập đã nghĩ tốt lắm hết thảy, cũng hạ quyết tâm cất giấu bình nhỏ không dễ dàng đem ra dùng, trong lòng nhẹ nhàng, mơ mơ màng màng trên giường ngủ mất. Tại mấy tháng sau, Hàn Lập lén lén dùng dịch thể màu lục trong bình nhỏ, nuôi dưỡng các loại dược tài chân quý, dựa theo cách điều chế điều phối không ít chân quý dược tài. Nhưng trong quá trình phối chế cũng xảy ra không ít lần thất bại để cho Hàn Lập đau lòng hồi lâu, phải biết rằng dược tài để chế tác dược vật, không loại nào là không chân quý, không phải là cực phẩm tài liệu. Thất bại một lần đại biểu cho không biết bao nhiêu bạc vàng đổ xuống sông xuống biển. Nhưng mà cái này cũng không thể trách hắn, với cách điều chế này đối với những người lần đầu tiên phối chế, thất bại vài lần là khó tránh khỏi. Chính là nếu Mạc đại phu tự mình phối chế cũng sẽ thất bại 1-2 lần. Hàn Lập cũng chỉ có thể tự an ủi như vậy. Hoàng Long đan, Thanh Linh tán, Kim Thủy hoàn, Dưỡng Tinh đan, những loại thuốc hi hãn khó có thể gặp ở bên ngoài đều được đặt bên trong hơn 10 bình nhỏ. Từng cái bình được xếp trước mặt Hàn Lập. Hàn Lập nhìn những dược bình này, trên mặt cũng không thể giấu nổi vui mừng. Có linh đan diệu dược, đừng nói là luyện thành khẩu quyết tầng thứ 4, đến ngay cả tầng thứ 5, thứ 6 cũng sẽ tốn không quá nhiều khí lực là có thể luyện thành. Trong các loại thuốc này, Hoàng Long đan và Kim Thủy hoàn đối với việc luyện công của hắn trợ giúp lớn nhất, đều có diệu dụng thoát thai hóa cốt, gia tăng công lực. Mà Thanh Linh tán là thánh dược giải độc thế gian ít có thể giải được trăm ngàn loại kịch độc, cuối cùng Dưỡng Tinh đan là một loại linh dược đối với nội ngoại thương đều có tác dụng thần kỳ. Chỉ cần ăn một viên thuốc, cho dù không thể khởi tử hồi sinh, không làm cho thương thế lập tức khỏi hẳn, cũng làm cho thương thế giảm bớt, có thể bảo trụ tính mạng. Chương 28, Mặc Lao hồi cốc. Vốn Hàn Lập cũng không định phối chế hai loại dược vật không có quan hệ với luyện công này, nhưng trải qua cẩn thận tự định giá, cảm giác chính mình dù sao vẫn là một nửa người giang hồ, có trời mới biết, vào một ngày nào đó hắn có hay không sẽ gặp phải tai họa, có thể hay không bị cuốn vào một ít đánh giết trên giang hồ. Chính là nên chuẩn bị trước một chút giải độc chữa thương vẫn tốt hơn, vạn nhất nếu mình trúng độc bị thương, bởi vì không có thuốc tốt mà nghèo, chẳng phải quá oan khuất. Nghĩ vậy, Hàn Lập điều chế hai loại dược vật, chuẩn bị mang bên người để phòng ngoài ý muốn, dù sao cánh mạng mỗi người chỉ có một cái mà thôi, Hàn Lập còn không muốn chết sớm. Mặc dù làm vậy sẽ ảnh hưởng đến số lượng của hai loại linh dược, từ đó mà tốc độ tu luyện khẩu quyết có chậm đi một ít, nhưng đây cũng là chuyện không thể tránh được.
Dù sao trên đời không có cái gì thập toàn thập mỹ, làm người có đôi lúc phải có chút cam chịu. Hàn Lập phối chế hoàn thành, bắt đầu dựa theo phương pháp dùng thuốc, phân biệt ăn một viên Hoàng Long đan và Kim Tùy Hoàn. Hai loại dược vật này không hổ là thánh dược trong truyền thuyết, dưới tác dụng kinh hãi của dược lực, không hưởng phí công sức, ngay đêm đó hắn phá tan bình cảnh, luyện thành tầng thứ tư khẩu quyết. Vừa đạt đến tầng thứ tư, Hàn Lập lập tức cảm thấy hoàn toàn bất đồng với quá khứ, ngũ cảm của hắn oanh một cái tăng lên một cảnh giới không thể tưởng tượng, hết thảy sự vật trước mắt trở nên sáng ngời, rõ ràng. Trước kia chính mình không thể thấy được một số thứ rất nhỏ, một chút trở nên bị phong lớn, có thể thấy được bằng mắt. Đến ngay cả một sợi tơ nhện ở góc phòng cũng thấy rõ một, thính giác cũng trở nên linh mẫn nhạy bén vô cùng. Vô số các tiếng vang trước kia chưa bao giờ nghe thấy đều dũng mãnh đập vào trong tai, ví dụ như một con giun ở cách xa vài chục trượng đào đất phát ra âm thanh xa xa, một con côn trùng không biết tên bay qua trước cửa phát ra thanh âm ông, những tiếng vang này như ghé sát tai hắn mà vang lên, nghe vô cùng rõ ràng. Ngoài ra còn đột nhiên toát ra một số mùi kỳ quái, làm cho Hàn Lập biết được hữu giác của mình so với trước kia bất đồng thật lớn. Hàn Lập vừa mừng vừa sợ, đây là lần đầu tiên từ khi hắn tu luyện khẩu quyết này cảm thấy chính mình không có lãng phí thời gian, cảm thụ cùng người khác bất đồng như vậy, rõ ràng khẩu quyết này không phải là không có tác dụng, mà là nó có chỗ độc đáo của nó. Mấy tầng tu luyện trước mặc dù đều cho hắn ngũ cảm có tăng lên nhất định, nhưng đều không thay đổi rõ ràng giống như tầng thứ tư này, thay đổi này thật lớn, đây căn bản chính là tính chất tăng lên, giống như thay đổi thành một người hoàn toàn mới. Từ cái này ra, hắn còn cảm thấy thân thể chính mình so với trước đây nhẹ nhàng hơn rất nhiều, trên phương diện tinh thần cũng có bước tiến đến dài, nếu bây giờ Hàn Lập 3 ngày không ngủ cũng không có vấn đề gì quá lớn. Hàn Lập tinh tế thưởng thức những điều bất đồng chưa từng có trước đây trên thân thể. Hắn đứng một chỗ bất động một chút, là có thể cảm nhận hết thảy mọi chuyện xảy ra trong phạm vi 10 trượng xung quanh, làm Hàn Lập phi thường si mê cảm giác này. Hôm nay hắn mới hiểu được, khẩu quyết này tu luyện đến tầng thứ tư mới là chính thức có chút thành tựu. Hắn không khỏi nghĩ đến tầng thứ tư có tư vị làm kẻ khác khó có thể quên, vậy tầng thứ 5, thứ 6 sẽ có bao nhiêu những cảm thụ tuyệt vời nữa đây? Ngay khi Hàn Lập vừa mới lĩnh ngộ đến sự ảo diệu của công pháp hắn tu luyện không bao lâu, sư phó trên danh nghĩa của hắn Mạc Đại Phu trở về sơn cốc. Hắn chẳng những chính mình trở về, còn mang theo một nhân vật thần bí. Mạc Đại Phu mới vào thần thủ cốc thì Hàn Lập từ xa đã nghe thấy tiếng ho khan quen thuộc, lúc ấy hắn đang ở trong thạch thất ngồi tu luyện, tranh thủ có thể sớm tiến được thêm một tầng. Sau khi nhận thấy thanh âm của Mạc Đại Phu, liền tức tốc vận khí thu công, đi ra ngoài thạch thất, phàm hướng cốc khẩu mà đi đến, bái kiến vị sư phó đã 1 năm không thấy mặt. Kết quả là cách cốc khẩu không xa thấy Mạc Đại Phu. Vừa thấy Mạc Đại Phu, Hàn Lập thất kinh, người vẫn chính là người trước kia, nhưng đập vào mắt là khuôn mặt hôi bại không có vài phần sinh khí. Hắn trước kia mặc dù sắc mặt có vàng vọt bệnh hoạn nhưng cũng không có như bây giờ khí sắc kém đến cực điểm, bộ dạng giống như là đại hạn sắp đến vậy. Càng làm Hàn Lập kinh hãi nữa là phía sau hắn còn đi theo một người mang khăn che màu đen, trên dưới toàn thân đều bị một kiện lục bảo thùng tình che kín, không lộ ra nửa phần da thịt ra bên ngoài. Người này có vóc người cao lớn dị thường, so với Hàn Lập còn cao hơn tận 2 cái đầu. Có thân hình to lớn rắn chắc nhưng người lại mang theo khăn che mặt, Hàn Lập không cách nào nhìn rõ dung mạo người này, chỉ loáng thoáng cảm giác được người này có khuôn mặt khẳng định là dữ tợn đáng sợ, dị thường xỉu lậu. Hàn Lập đè nén nghi vấn trong lòng xuống, vội vàng tiến lên thi lễ với Mạc Đại Phu, sau đó cung kính đứng một bên, chờ Mạc Đại Phu đặt câu hỏi. Tâm lý hắn rất rõ ràng, đối phương căn bản không để ý đồ đệ này có đối với hắn lễ phép cung kính không, nhưng thân làm đệ tử, thầy trò lễ tiết vẫn cần phải làm đủ, không thể tùy tiện quên đi, làm cho đối phương có cảm giác mình là loại kiệt ngạo không thuần, sẽ làm cho chính mình càng bị rơi vào một hoàn cảnh bất lợi hơn. Y theo sự hiểu biết của Hàn Lập với Mạc Đại Phu, theo như ngày thường sự quan tâm của hắn đối với tiến độ tu luyện khẩu quyết của chính mình, một đoạn thời gian dài như vậy không thấy mặt, phòng trừng vừa thấy mình, hắn trước tiên sẽ mở miệng gọi tình trạng tu luyện khẩu quyết để xác định tiến độ tu luyện khẩu quyết của Hàn Lập như thế nào. Quả nhiên, Mạc Đại Phu thấy Hàn Lập chủ động từ bên trong sơn cốc đi ra, hơi chút sửng sốt, ho khan 2 tiếng liền hữu khí vô lực mở miệng. Chương 29, xung đột khởi. Mạc Đại Phu mặt không chút thay đổi, hai mắt nửa mở nửa khép, một tay vững vàng đặt trên cổ tay Hàn Lập. Toàn bộ tâm thần hắn đều tập trung vào sự cường nhược của chân khí trên người Hàn Lập, một hồi lâu không nói chuyện. Sau khoảng thời gian uống một chén trà nhỏ, hắn mới thở ra một hơi thật sâu, tựa hồ đem tất cả phiền não trong lòng đều thể ra, con mắt đột nhiên mở, một lũ tinh quang từ đôi mắt hòn trọc của hắn bắn ra, làm cho người ta không dám đối thị. Hắn sắc mặt tâm trầm, rất rõ ràng, đối với Hàn Lập không hài lòng, tuy vậy vẫn không có chửi mắng. Hắn lạnh lùng quát tay, ý bảo Hàn Lập đi theo hắn. Hàn Lập ngoan ngoãn đi theo phía sau hắn, mặc dù đối với thần bí nhân đi bên cạnh cảm thấy hứng thú, nhưng biết trước mắt không phải lúc để mình tùy ý hỏi. Sau khi vào phòng, Mạc Đại Phu có chút mệt mỏi ngồi vào ghế, lưng dán vào thành ghế, nửa ngồi nửa nằm. Trong mắt tinh quang đã tán đi, khôi phục bộ dạng người mang bệnh nặng. Thần bí nhân vẫn theo sát hắn phía sau, nửa bước không rời. Sau khi hắn ngồi xuống, đứng thẳng tắp ở phía sau cái ghế, vẫn không nhúc nhích. Hàn Lập biết Mạc Đại Phu tâm lý không thoải mái, cũng không muốn chủ động mở miệng, lại cùng thần bí nhân giống nhau, đi tới chính giữa phòng, hướng về phía Mạc Đại Phu cúi đầu, ngoan ngoãn không hề lộn xộn, đợi đối phương mở miệng hỏi. Qua nửa ngày, chính là không ai nói, Hàn Lập có chút kỳ quái, trầm không được, lén lút định ngẩng đầu lên liếc mắt Mạc Đại Phu một cái. Muốn nhìn thì nhìn, sao phải làm lén lút? Vừa mới ngẩng cổ lên được nửa đường, thanh âm lãnh lệ của Mạc Đại Phu truyền tới. Hàn Lập run lên một chút, tiếp theo liền nghe lời ngẩng hẳn đầu lên, hướng ánh mắt trên mặt Mạc Đại Phu vòng vo vài lần rồi lập tức rụt trở về. Hàn Lập trên mặt thần sắc không thay đổi, nhưng tâm lý giống như kinh đào hải lãng, quay cuồng không ngừng. Mạc Đại Phu khuôn mặt tại sao lại quỷ dị như vậy? Khuôn mặt có chút hôi bại mang thêm nhàn nhạt hắc khí này như có tính mạng, vươn vô số xúc giác thật nhỏ, dương nhanh múa vút trên mặt hắn. Càng làm Hàn Lập kinh hãi chính là, cái ánh mắt như đã chết của Mạc Đại Phu từ xưa, hiện ra vẻ ngoan lệ quyết đoán, đang dùng một loại không có hảo ý nhìn kỹ Hàn Lập, khoe miệng còn lộ ra vài phần cười nhạo ý tứ. Hàn Lập cảm giác được tình huống không quá đúng, vài phần bất an tâm tình nhiễu loạn trong lòng, một tia nguy hiểm hơi thở cũng bắt đầu từ trong phòng chậm rãi duy động. Hắn cảnh giác, cẩn thận lui về phía sau nửa bước, lấy tay cầm một cục sắt vừa nhặt ở nơi nào đó, thần kinh mới buông lỏng một chút, lúc này bên tai bỗng vang lên thanh âm trào phúng của Mạc Đại Phu. Một điểm tiểu thông minh, cũng dám lấy ra sao? Mạc Đại Phu thân thể vừa động, quỷ dị từ nửa ngồi nửa nằm biến thành thế đứng thẳng, âm thầm cười rồi thân hình nhoáng lên một cái, cả người phảng phất như ưu linh tới bên cạnh Hàn Lập, nhìn Hàn Lập hắc hắc cười lạnh. Hàn Lập sắc mặt đại biến, biết không hay, vội vàng giơ cánh tay lên, nhưng trên người tê dần, không thể động đậy. Lúc này hắn mới nhìn đến, ngón tay đối phương từ huyệt đạo trên ngực mình rời ra. Thật sự là quá nhanh, chính mình cũng không nhận thấy được đối phương lúc nào ra tay. Mạc lão, ngài muốn làm cái gì? Đệ tử có cái gì không đúng, ngài cứ mở miệng, cần gì phải điểm huyệt đệ tử chứ? Hàn Lập lúc này cũng không cách nào bảo trì chấn định như lúc trước, hắn cố cười với Mạc Đại Phu nói.
Mạc Đại Phu cũng không nói gì, chỉ là một tay vô vô vài cái sau lưng chính mình, nhẹ ho khan một chút, một bộ hình dạng già cả không thể ra trước gió. Nhưng mà Hàn Lập vừa mới gặp qua bộ dáng mạnh mẽ nhanh nhẹn khi hắn chế trụ mình, nơi nào còn dám tưởng hắn thật là một vị lão nhân bệnh nặng bình thường, đối với động tác này của hắn lại thêm vài phần trọng thị. Mạc Đại Phu, ngài có thân phận gì, cần gì phải cùng đệ tử so đo, ngài giải huyệt đạo cho đệ tử, có cái gì trừng phạt, đệ tử tự mình gánh chịu là được. Hàn Lập lại liên tiếp nói vài câu dễ nghe, ngữ khí cung kính. Nhưng Mạc Đại Phu căn bản không thèm để ý tới, đưa cục sắt từ trong tay áo của hắn ra, cầm ở trong tay, sau đó dùng một loại ánh mắt cười nhạo, miệt thị nhìn hắn biểu diễn. Hàn Lập nhìn thấy tình hình này, tâm liền như bị chìm xuống chỗ sâu nhất, nguyên tưởng rằng chỉ dùng lời nói đả động ý niệm trong đầu đối phương, cũng hoàn toàn cắt đứt. Nhìn bộ dáng đối phương, sẽ không cấp cho mình một cơ hội nào để lợi dụng. Hàn Lập dần dần im miệng, trên mặt trở nên an tưởng, dùng ánh mắt không mang một chút nào cảm tình nhìn Mạc Đại Phu. Nhất thời tất cả mọi thứ trong phòng trong chớp mắt đều dừng lại, không có một tiếng động, giống như sự tĩnh lặng trước khi giông bão. Hảo, hảo, hảo. Ba tiếng hảo từ trong mồm Mạc Đại Phu đột ngột toát ra. Không hổ là người Mạc cư nhân ta nhìn chúng, bây giờ còn có thể mặt không đổi sắc, không hưởng công ta đầu tư thật lớn tiền vốn vào ngươi. Hắn tán dương Hàn Lập. Ngươi rốt cuộc muốn xử trí ta như thế nào? Hàn Lập không có trả lời tiếp Mạc Đại Phu, mà lại hỏi ngược lại. Xử trí ngươi thế nào? Mạc Đại Phu không thèm để ý nhắc lại một lần nữa câu hỏi của Hàn Lập. Xử trí ngươi như thế nào? Sẽ nhìn xem biểu hiện của chính ngươi. Vậy là ý gì? Hàn Lập nhíu mày, mơ hồ đoán được một ít ý định của đối phương. Ta không nói, bằng vào sự thông tuệ của ngươi, hẳn là cũng rõ ràng được vài phần. Chỉ đoán được tiểu bộ phận, nhưng chính là còn không rõ đầu đuôi sự việc. Hàn Lập không phủ nhận, rất thản nhiên thừa nhận. Tốt lắm, như vậy là được rồi. Có nghi vấn gì trực tiếp hỏi ta, không nên giấu tại trong bụng. Mạc Đại Phu âm hiểm cười một chút, trên mặt hắc khí tựa hồ nồng hậu thêm mấy tầng, làm khuôn mặt hắn càng thêm dữ tợn. Ta biết ngươi vẫn để phòng ta, không chân thật xem ta như sư phó. Nhưng mà cái này không sao cả, ta cũng không thật sự xem ngươi là đồ đệ. Mạc Đại Phu hừ nhẹ một tiếng. Chương 30, Tiêu Hùng mặt lộ. Ngươi cảm giác ta bao nhiêu tuổi? Cơ thịt trên hai gò má của hắn chợt nhảy lên vài cái, cứng ngắc hỏi ra một vấn đề không đầu không cuối. Từ bề ngoài mà nhìn, đại khái khoảng 60 tuổi, nhưng mà ngươi đã hỏi như vậy, đoán chắc tuổi không phải như vậy, chẳng lẽ còn lớn tuổi hơn, hay trẻ tuổi hơn nhiều? Hàn Lập tâm lý có chút kinh ngạc, nhưng vẫn dùng ngữ khí bình thản trả lời. Sách, không hổ là người luyện trường Xuân Công, từ một tiểu hài tử từ quê lên, biến thành một người minh mẫn thông tuệ. Mạc Đại Phu không ngừng lấy làm kỳ lạ, bắt đầu dùng nhiệt thiết ánh mắt nhìn hắn. Ngươi đoán đúng, ta năm nay mới 30 tuổi. Một câu nói làm cho Hàn Lập không cách nào tin từ trong miệng Mạc Đại Phu nói ra. Không có khả năng. Vẫn luôn duy trì trấn định, Hàn Lập lần đầu tiên giật mình. Không có khả năng. Thật là không có khả năng. Ngươi nhìn thấy ta, đừng nói sẽ nhận định ta 60 tuổi, chính là cho dù có tuyên bố với bên ngoài ta trên 70 tuổi, sợ rằng cũng không người nào sẽ hoài nghi. Mạc Đại Phu thanh âm đột nhiên trở nên vừa cao vừa nhọn, lỗ tai Hàn Lập nghe rất chói tai, khó chịu. Hình như đã xúc động tới nội tâm của hắn chỗ đau nhất rồi. Ta Mạc cư nhân, sớm từ trước trong võ lâm Lam Châu đã hách nổi danh, lập ra một mảnh lãnh địa không nhỏ thuộc về chính mình. Hắc hắc. Lúc ấy Lam Châu, có ai không biết uy danh quỷ thủ của ta, vô luận hắc bạch lưỡng đạo, thuận theo ta thì sống, nghịch ta thì chết. Mạc Đại Phu khôi phục khí thế ngày xưa, dùng châm thấp khẩu khí, châm rãi tự thuật chuyện xưa của mình. Hắn theo chính mình lời miêu tả, trong mắt bắn ra thần thái sắc bén như dao kiếm, hình như lại nhớ đến lúc đầu ý khí phong phát, thời gian quyền to nắm trong tay. Nghe xong Mạc Đại Phu nói, Hàn Lập âm thầm kinh ngạc, không nghĩ tới rằng kẻ trên danh nghĩa là sư phó này, còn có đại địa vị như vậy. Đáng tiếc, hảo cảnh không dài. Tại ta mới vừa vào trung niên, đang muốn tiến một bước đại triển quyền cước, lại bị tiểu nhân ám toán, bị người thân tín dùng thủ đoạn âm độc, mặc dù nhờ vào một thân y lìa đạo cao minh, không chế được thời gian thương thế phát tác, nhưng không cách nào làm cho chính mình khỏi hẳn, một thân võ nghệ cũng giảm đi, không còn cách nào tại chỗ cũ đặt chân, vì sợ cựu gia ám toán, không thể làm gì khác hơn là bỏ đi cơ nghiệp và người nhà, biệt tâm biệt tích, tại các quốc gia các tìm phương thuốc tốt, thì vẫn có thể có biện pháp khôi phục công lực như cũ. Hắn lúc nói đến chính mình chuyện cũ thì người đã hoàn toàn đầu nhập vào trong tự thuật, hai tay hung hăng nắm chặt, trên tay hẳn thật sâu vết móng tay, máu tươi chảy ròng ròng, nhưng hắn đối với điều này tựa hồ không biết, chỉ là ở trên mặt lộ ra thần sắc hung tàn ngoan độc làm người ta không lạnh mà run, xem ra hắn đối với tiểu nhân hạ độc thủ lúc ấy hận thấu xương. Nghe ra trong giọng nói liên miên hận ý, Hàn Lập cũng nhịn không được toàn thân sợ hãi, tâm lý cũng không tránh khỏi một trận phát lạnh. Trời cao có mắt, rốt cục tại một chỗ thần bí, lại để cho ta vô tình được một quyển kỳ thư. Quyển sách này thâm ảo vô cùng, ta mất rất nhiều công sức mới hiểu được một hai, cũng từ trên đó tìm được cách khôi phục công lực, ta dựa theo phương pháp đó mà làm, kết quả. Mạc Đại Phu dừng lại một chút, không có lập tức nói xong hết, nhưng xem ánh mắt lại thấy một chút tiếc hận ý tứ ở trong đó. Kết quả ngươi bị biến thành bộ dáng của một con quỷ như bây giờ. Hàn Lập lạnh lùng đem những lời hắn muốn nói nhưng không có nói hết thay hắn nói ra. Không sai, không có nghĩ đến sau khi dựa theo trên quyển sách mà làm, công lực của ta có khôi phục, nhưng người lại rất nhanh già yếu, biến thành một lão giả, mang bộ dáng nửa người nửa quỷ. Mạc Đại Phu buồn bã gật đầu, không có vì Hàn Lập kỳ phúng mà tức giận. Ngươi hôm nay hẳn là đã tìm được nguyên nhân tại sao? Cốt cách của ta có điều không ổn, bị tà khí xâm nhập mà thương tổn. Bây giờ ta sống một ngày tương đương với người bình thường sống 10 ngày, tinh lực tiêu hao, mỗi thời mỗi khắc đều hao tốn đại lượng tính mạng. May mắn ta tinh thông điều dưỡng thuật, lại phối chế một loại bí dược theo như quyển sách viết, có thể chậm lại tốc độ lão hóa, chống đỡ đến bây giờ. Khẩu quyết mà ta luyện, cùng ngươi phiền toái có quan hệ gì? Hàn Lập lập tức đi thẳng vào hạch tâm vấn đề. Tại ta biến thành bộ dạng này không lâu, từ trên quyển sách nghiên cứu ra phương pháp phá giải, chính là người tu luyện Trường Xuân Công, chỉ cần có người tu luyện đến tầng thứ tư, giúp ta vận công, dùng Trường Xuân khí kích thích bí huyệt, ta sẽ thoát khỏi khốn cảnh hiện tại, một lần nữa tìm về được tinh nguyên đã mất đi. Tại sao lại phải tìm ta? Tùy tiện tìm người khác tu luyện này khẩu quyết không được sao? Hàn Lập trầm ngâm một hồi, hỏi lại một câu về nghi vấn đã chôn ở tâm lý đã lâu. Ngươi cho rằng Trường Xuân Công có thể cho cả chó mèo cũng có thể học sao? Khẩu quyết này chẳng những yêu cầu khi người còn trẻ bắt đầu tu luyện, còn yêu cầu tu luyện giả phải có linh căn. Mặc dù ta không biết cái gì là linh căn, nhưng trước khi ta gặp được ngươi, đã đi tìm mấy trăm đồng tử, đều không thể tu luyện Trường Xuân Công. Mạc Đại Phu vẻ mặt bực bội. Có cả việc như vậy? Hàn Lập có chút ngẩn ra, không nghĩ khẩu quyết tu luyện còn như vậy hà khắc. Lúc còn lại chỉ có 5 năm cuộc sống, ta tưởng rằng không có khả năng tìm được người có thể tu luyện khẩu quyết, liền tức giận làm một tay giang hồ lang trung, bắt đầu khắp nơi lưu lãng. Không nghĩ tới ngẫu nhiên chứng kiến Thất Huyền môn vương môn chủ đồng dạng bị ám toán, tại tình huống đồng bệnh tương liên ấy, liền ra tay cứu hắn mạng nhỏ. Sau đó nương theo lời mời của hắn, thuận nước đẩy thuyền thành cung phụng của môn phái, chuẩn bị ẩn tính mai danh, trên ngọn núi này vượt qua thời khắc cuối cùng của cuộc sống. Hắc hắc,
Kỳ tích chính là vẫn xảy ra, mới đầu là sợ hai chính mình một thân y lý thuật võ công toàn bộ thất truyền, liền đem các ngươi thu vào trong cốc. Quả thật là muốn thu hai ngươi làm đồ đệ, nhưng mà lúc ấy không biết làm sao, thần sai quỷ khiến cho các ngươi thử luyện Trường Xuân công. Đại khái là còn ôm tâm lý may mắn. Kỳ thật cho dù không tu luyện được khẩu quyết này, cũng sẽ nhận các ngươi, đem tàn thân sở học truyền xuống. Nhưng mà cực không nghĩ tới chính là, ngươi dĩ nhiên cũng đối với công pháp này có phản ứng. Ha ha, thật sự trời không tuyệt đường sống của người. Mạc Đại Phu một hơi đem mê đề này toàn bộ đều nói ra, trên mặt bệnh dạng che kín cũng đỏ ửng, xem ra đối với may mắn của chính mình rất là đắc ý. Ta còn không luyện thành tầng thứ tư Trường Xuân công, tại sao lúc này lại chế trụ ta, cùng ta nói những thứ này? Hàn Lập rốt cục cũng hỏi ra vấn đề trước mắt hắn quan tâm nhất. Cái này chỉ trách ngươi, ta mất nhiều như vậy công phu và tâm huyết tại trên người ngươi, nhưng ngươi không thể để cho ta hài lòng, vẫn như cũ cùng ta ngoạn hoa dạng. Hôm nay còn kém một bước cuối cùng, nhưng chậm chạp không chịu tiến thêm một tầng. Cuối cùng, vốn ta còn có thể chờ ngươi thêm 2 năm, nhưng lần này xuống núi bị một cái cử gia nhận ra. Trải qua khổ chiến, mặc dù đánh bại đối phương, nhưng cũng hao hết tinh lực vốn không nhiều lắm của ta, tuổi thọ bị ngắn lại rất nhiều, cho dù ta đem hết toàn lực cũng chỉ có thể sống lâu 1 năm nữa, ngươi bảo ta như thế nào đợi thêm được? Mạc Đại Phu đắc ý thần sắc đã biến mất vô ảnh vô tung, thay vào đó vẻ mặt hung quang, cuối cùng bay về phía Hàn Lập giết đảo. Hàn Lập nghe xong thần sắc vẫn như thường, trên mặt không có chút nào dấu hiệu xúc động, nhưng tâm lý lại nổi sóng mãnh liệt, hoàn toàn không như ở vẻ ngoài nhìn qua không một tia sợ hãi. Hắn mặc dù sớm đã dự liệu tới Mạc Đại Phu đối với chính mình có rất sâu ý đồ, nhưng cũng chưa bao giờ nghĩ sẽ có như vậy đại lý do, thân thế của đối phương, kinh nghiệm, tu luyện cầu quyết, không một cái nào không vượt ra phạm vi tưởng tượng của hắn.